Chào các bạn, hôm nay Gia Dụng Nhà Việt xin giới thiệu với các bạn chiếc nồi chiên không dầu của hãng Philips có tên là Air Fryer cỡ là XXL. Với cái cỡ này thì là chúng ta sẽ dùng được cho khoảng 6 khẩu phần ăn. Và mã của sản phẩm này là HD9650. Các bạn sẽ tìm hiểu kỹ hơn cái sản phẩm này. Đây là đóng gói của chiếc nồi chiên này. Đây là tờ giới thiệu của cái nồi chiên, hướng dẫn sử dụng. Ngoài ra đây chúng ta có một quyển sách hướng dẫn nấu ăn và các giấy tờ liên quan bảo hành. Đây là hàng chính hãng của Philips. Đây là chiếc nồi chiên của chúng ta. Đóng gói rất là cẩn thận. Đây phía sau là cái chỗ thoát nhiệt. Đây là dây nguồn theo chuẩn của châu Âu. Chúng ta sẽ thử cắm điện. Và đây là mặt trước của chiếc nồi chiên này. Chúng ta có cái phần này để chiên, các bạn kéo ra. Kéo này thì các bạn thấy là cái này là phần cố định, chúng ta không nhấc được ra. Chỉ nhấc được ra để rửa thôi, còn cái khay này sẽ trượt đi trượt lại. Đây là cái phần để hứng dầu, hứng mỡ. Đây có chống dính. Đây các phụ kiện đi kèm. Và gắn gài đây. Cái phần này để các bạn nhấc thức ăn ra, cái giá thức ăn, mỡ sẽ được chảy xuống đây. Đẩy xong. Đây là bảng điều khiển của chiếc nồi chiên này, đây là bảng điều khiển điện tử. Chúng ta bật công tắc nguồn lên. Cái màn hình này sẽ hiển thị là nhiệt độ và thời gian. Dưới này là các chương trình nấu có sẵn. Chúng ta sẽ có nút sau. Thứ nhất là nút điều chỉnh nhiệt độ, các bạn bấm vào nhiệt độ này. Và có núm xoay này để các bạn xoay nhiệt độ tối đa là 200 độ và giảm này. Và đây là thời gian. Bạn có thể chỉnh được cái số phút mà nó sẽ chạy. Và cái núm bạn rất là tiện. Khi chỉnh xong thời gian và nhiệt độ thì ta sẽ bấm nút giữa ở đây. Là bắt đầu nồi chiên sẽ chạy theo cái chương trình chúng ta là nhiệt độ và thời gian đây. Muốn dừng lại ta lại bấm nút giữa lần nữa thì là nó sẽ tạm dừng. Tiếp tục chạy hoặc tạm dừng. Đấy là cái chế độ thông thường. Ngoài ra thì cái này sẽ có cái chế độ để bạn điều chỉnh những cái chương trình có trước, bạn bấm đây và bạn sẽ xoay này, nó sẽ có hiển thị cái mô hình dưới. Đầu tiên là bạn thấy có thể là giã đông này, rồi là nướng thịt gà này, nướng thịt bò vân vân, nướng cá. Thì tùy vào những cái loại thức ăn các bạn sẽ điều chỉnh đây. Và sau đó các bạn sẽ chọn bấm nút start rồi chọn thời gian. Bắt đầu nó sẽ chạy. Đây là chế độ tự động. Ngoài ra cái nồi này có một cái chức năng là nướng nhanh. Bạn bật lên và sau ấn nút này thì nó sẽ nướng ở tốc độ cao nhất. Thời gian nó sẽ đẩy cao nhất là 30 phút. Bạn thích dừng nào thì bạn dừng thôi. Thì trên đây là sơ bộ các tính năng của chiếc nồi chiên không dầu của hãng Philips, có bảng điều khiển điện tử. Để tìm hiểu kỹ hơn về chiếc nồi chiên không dầu Air Fryer XXL, các bạn có thể truy cập trang web gia dụng nhà Việt.com. Cảm ơn các bạn theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại.